out now later. Hello, good morning. You never wanna pick up. You never wanna do the things that are inconvenient. Good morning mọi người. Bây giờ là mấy giờ? 8:30 sáng. Mình vừa mới ngủ dậy xong, vừa mới đánh răng rửa mặt xong. Và mọi người đang ở trong phòng ngủ của mình. Phía bên này là cái giường, còn bên này là cái bàn trang điểm, cũng như là skincare, dưỡng da các thứ. Bây giờ mình sẽ ngồi skincare một chút, xong rồi là chúng mình sẽ bắt đầu ngày mới. Chủ đề của video lần này thì sẽ là một cái daily vlog kết hợp với cả Q&A, cập nhật cuộc sống. Nếu mọi người theo dõi mình trong một thời gian dài rồi thì mọi người sẽ biết là mỗi năm mình sẽ làm một cái Q&A, ít nhất là một cái Q&A để trả lời câu hỏi của mọi người, cập nhật cuộc sống và giải đáp những cái bạn follower mới. Và lần này thì kết hợp với cả việc mình vừa mới chuyển nhà nữa ấy, thế nên là mình muốn làm một cái daily vlog kết hợp Q&A luôn để cập nhật cuộc sống, và mọi người cũng kiểu không chỉ ngồi nghe mình nói mà còn xem mọi thứ xảy ra trong cuộc sống của mình hàng ngày như thế nào. Đấy, thế nên là đợi mình skincare xong rồi chúng mình sẽ bắt đầu trả lời những câu hỏi đầu tiên và đi ra ăn sáng. Mọi người cũng biết là sáng ra thì mình chỉ có lau mặt hoặc là rửa mặt sạch, sau đó bôi dưỡng ẩm, và đợi dưỡng ẩm ngấm thì mình sẽ bôi kem chống nắng thôi. Nói chung là cái chu trình skincare buổi sáng của mình nó rất đơn giản. Và ngày hôm nay thì mình dùng Claire tên là Fundamental Water Gel Cream. Ở đây nó ghi là Fresh Hydration, Vegan Friendly, Green Tea và Panthenol. Cái chất của cái này nó là kiểu gel cream ấy mọi người nhìn này. Nó cực kỳ lỏng luôn ấy, bôi lên sướng cực. Trong cái dòng Fundamental này của nhà Claire ấy, thì mình còn dùng thêm một cái Watery Oil Drop nữa. Cái này mình cực kỳ thích luôn. Kiểu đêm hôm qua mình dùng kết hợp hai cái này, xong rồi sáng hôm nay mình rửa mặt xong. Bình thường rửa mặt xong là mình sẽ phải ngay lập tức có kem dưỡng ẩm ở đấy, nhưng mà tại vì hôm nay mình phải setup máy quay rồi các thứ, thế nên là nó cũng phải mất khoảng tầm 15 đến 20 phút cho đến khi mà mình thật sự bôi được cái kem dưỡng ẩm lên mặt. Thế nhưng mà da mặt mình không hề cảm thấy bị kiểu khô hay là bong tróc một chút nào, mà vẫn cảm thấy rất là thoải mái ấy. Thì chứng tỏ là hai cái này đêm hôm qua nó đã cấp ẩm cho mình rất là sâu. Thế nên là ngày hôm nay mình rửa mặt rồi mình vẫn không thấy mặt mình khô một chút nào. Cái em oil drop này thì mình sẽ nói kỹ hơn vào cái chu trình skincare buổi tối của mình, bởi vì là tối mình mới dùng. Thì để review qua cho mọi người về cái này, bởi vì mình rất thích cái này. Cái Fundamental này là một cái dòng sản phẩm cao cấp và thuần chay của Declare. Hồi trước thì mình có dùng một cái dòng sản phẩm khác của Declare rồi, tên là mình không còn giữ cái vỏ nữa, thế nên là mình sẽ để ảnh ở đây nhá. Thì cái kem dưỡng đó nó dưỡng ẩm rất là tốt, thế nhưng mà nó lại là dạng kem hoàn toàn ấy, nó hơi dày một chút. Thế nên là nếu mà so sánh thì mình thích cái dòng Fundamental này hơn, tại vì cái này nó kiểu cái dạng của nó là Water Gel Cream ấy. Kiểu mình nghe cái tên xong mình kiểu thế cuối cùng là nó là water hay là gel hay là cream. Nó là một cái dạng line giữa gel và cream nha mọi người. Nó khá là lỏng và nó thấm rất là nhanh, thế nhưng mà nó lại dưỡng ẩm cực kỳ sâu hơn là cái dạng gel truyền thống. Cái dạng gel truyền thống ấy thì nếu mọi người để ý là nó sẽ thấm nhanh nhưng mà nó không dưỡng ẩm được sâu, và hầu hết là nó cũng kiểu bị bay đi nhiều ấy. Còn cái này nó là gel cream, thế nên là nó vừa có cái ưu điểm của gel là thấm nhanh, nhưng vừa có cái ưu điểm của cream, đấy là dưỡng ẩm cho những cái tầng rất là sâu của da. Và nó có thêm cả cái Panthenol nữa, cái này thì giúp phục hồi da rất là tốt. Đấy, thế nên là đây là một em dưỡng ẩm mà đạt hết đủ mọi tiêu chí, cấp ẩm rất là sâu, thuần chay, không cồn và nhẹ dịu cho da. Đấy là tất cả những gì mình cần ở một cái kem dưỡng ẩm. Em này đều có đủ, và mình thích nhất, phải nhắc lại lần nữa, mình thích nhất là cái chất của nó. Với bạn nào mà thích những cái loại kem dưỡng dạng gel mà nó khiến cho mặt mình cảm thấy fresh, cảm thấy thoải mái thì nên thử sang em này, bởi vì em này vừa có cái cảm giác đấy mà lại vừa cấp ẩm tốt hơn dạng gel truyền thống rất là nhiều. Hãng cũng có mention cái hiệu quả làm sáng da từ chiết xuất gạo, thế nhưng mà cái đấy thì chắc là mình phải dùng hết thì mình mới review cho mọi người là nó có thật sự sáng da lên hay là không. Mình sẽ update cho mọi người sau. Tỉnh cả người luôn. Ok, thì đấy là toàn bộ chu trình dưỡng da buổi sáng của mình, rất là đơn giản luôn, chỉ có rửa mặt và dưỡng ẩm. Xong rồi, thì bây giờ chúng mình sẽ đi ra làm đồ ăn sáng. Để cho mặt mình khô thì mình sẽ bôi kem chống nắng. Ok, đi thôi. I don't think like that, she says to me. I can't help but feel the subtleties. So
if it all expires, I guess the date's not what it seems. But I can't help it, boy, she says to me. Ôi dồi ôi, bỏng cái mặt bây giờ. Bị ngố à? Đi ra. Bữa sáng xong rồi, sáng nay thì nhà mình không có gì để ăn sáng cả, thế nên là mình đã phải nấu mì. Và chắc là chiều nay mình sẽ đi tập, và tập xong thì chúng mình sẽ đi chợ châu Á để mua thêm mì và mua thêm đồ ăn và ăn tối với nhau. Ok. Đây là cái mì chay ngon nhất mà mình từng ăn luôn ấy. Mọi người nếu mà ăn chay thì nên thử cái mì này. Đúng rồi, trước khi mà mình đi vào trả lời câu hỏi thì mình sẽ nói nhanh qua bản thân mình. Mình là Thành Nguyễn Phương Trang, mình sinh năm 1998 và hiện tại mình đang học tại Fachhochschule Darmstadt, chuyên ngành là Online Communication. Đó, thì đấy là vắn tắt về bản thân mình. Bây giờ mình sẽ đi vào những câu hỏi chi tiết hơn. Bác Trang học xong định về Việt Nam hay ở lại Đức luôn ạ? Thì mình học xong, đầu tiên mình sẽ muốn ở lại Đức để mình đi làm đã. Xong rồi thì cái cuộc sống sau này của mình ấy, thì mình mong muốn là mình có thể được tự do đi lại giữa châu Âu và Việt Nam và các nước khác. Kiểu như là mình không sống cố định ở đâu, mình có thể sống một vài năm ở đây, một vài năm ở kia, tùy theo cái công việc của mình. Đấy, thì đấy là cái mong ước của mình, tức là mình không muốn cố định ở đâu hết. Câu hỏi tiếp theo là truyền thông là ngành yêu cầu ngôn ngữ cao mà chị học với bằng B1 thì có ổn không ạ? Thì không phải là mình học với bằng B1 nha mọi người, mình học với bằng C1. Tức là khi mà mình sang Đức thì là mình có bằng B1 và mình đủ điều kiện để sang Đức thôi. Còn đâu sau đó thì mình lại phải tiếp tục học một cái khóa gọi là dự bị đại học. Mình phải thi vào cái trường dự bị đại học, xong rồi mình học cái khóa đó. và sau khi tốt nghiệp cái khóa đó thì là mình được nhận bằng C1 tiếng Đức. Thì mình mới bắt đầu vào đại học với cái bằng C1 đấy. Bác Trang có định mua giường không? Nội thất cho nhà này thì như mà mình nói với mọi người là nó vẫn chưa đầy đủ. Thế nhưng mà giường thì mình không có ý định mua giường. Tại vì là cái đệm của mình nó khá là cao ấy. Với cả mình cảm thấy nằm như thế nó rất là ấm cúng và thoải mái. Kiểu nằm trong một cái góc tường xong rồi có một cái đệm cao cao, xong rồi cũng không phải lo là ở dưới gầm giường nó bụi rồi nó bẩn các thứ ấy. Mình nghĩ là mình sẽ mua thêm một vài cái tấm ván như thế này này, nó kiểu chỉ thấp thấp như này thôi, để mình để ở dưới cái đệm để cho nó không bị mốc đệm mà mọi người bảo thế. Hiện tại thì ở dưới cái đệm của mình đang là một cái túi ni lông, không phải một túi ni lông mà một cái miếng ni lông rất là to. Mình đang để ở đấy như thế để cho đỡ bẩn đệm. Thế nhưng mà sắp tới thì mình sẽ mua thêm cái miếng gỗ lót ở dưới đệm. Thế thôi, chứ mình không mua giường. Mình có thể mua cái đầu giường. mình thấy ở trên mạng người ta bán cái đầu giường mọi người, tức là có hai cái cột như này, xong rồi có một cái đầu giường xinh đẹp như này, xong rồi mình cắm vào cái đệm của mình, thế là thành một cái đầu giường. Thì không biết nữa, chắc là nếu mình một lúc đấy mình có nhiều tiền, mình ngựa thì mình sẽ mua cái đấy. Nhưng còn hiện tại thì mình thấy ổn rồi. Câu hỏi tiếp theo là hết dịch chị có tính sẽ về Việt Nam không chị? Thì chắc chắn là khi hết dịch mình sẽ về Việt Nam, nhưng mà phải hết dịch 100% hoàn toàn ấy. Bởi vì là mình rất sợ khi mà mình bay về Việt Nam, xong rồi nó lại bùng dịch lên hay như nào đó, xong rồi mình lại khó khăn trong việc di chuyển, rồi có rất nhiều thứ nó sẽ xảy ra ấy. Và nếu như mọi người đang thắc mắc là tại sao mọi thứ nó thay đổi một chút và áo của mình cũng thay đổi, vì đây là một cảnh mình quay lại mọi người ạ. Tại vì hôm qua mình đã quay hết video này rồi, thế nhưng mà mình cảm thấy là cái phần trả lời câu hỏi của mình ấy, tại vì mình cứ pick bừa ở trong này nên là có nhiều cái mình trả lời nó không liên quan gì đến chuyện update cuộc sống lắm, nên hôm nay mình phải quay lại khá là nhiều câu. Ok, câu tiếp theo. Series mỗi tháng một thành phố khác nhau còn không bác Trang, mong bác trả lời em với ạ. Series đấy thì vẫn còn nha mọi người, nhưng mà dạo gần đây thì như mọi người thấy là mình muốn chuyển nhà, thế nên là mình dồn hết tiền bạc của mình cho cái nhà mới của mình, mua cái này mua cái kia, cho đến bây giờ vẫn chưa mua xong. Thế nên là mình cũng hạn chế du lịch một chút. Chắc là đến Giáng sinh tháng 12 xong rồi đầu năm mới thì mình sẽ đi du lịch nhiều hơn, xong mình sẽ cập nhật lại cho mọi người sau nhé.
Câu tiếp theo là chị đã bao giờ có vé phạt ở Đức chưa? Vé phạt thì hầu hết mọi người ở bên này hay bị dính chưởng kiểu như là đi tàu quên mang thẻ sinh viên này, hoặc là đi tàu quên mua vé hay như thế nào đó thì sẽ bị một cái vé phạt và sẽ phải trả 60 oi nếu như mà đi tàu không có vé. Cho dù là lý do của bạn là gì, bạn quên vé, quên thẻ hay các thứ. Thì mình có một lần duy nhất là mình quên thẻ sinh viên của mình ở nhà. Thế nhưng mà lúc đấy mình đang đi học ấy, đang trên đường đi học, và hồi đấy mình ở Augsburg thì cái bus đấy nó cũng chỉ cách nhà mình tầm 5 phút thôi, và mình đã trình bày là mình là sinh viên, xong mình xin xỏ các thứ. Và rất là may mắn là người ta cũng xuôi và người ta cũng cho mình qua. Câu hỏi tiếp theo là thu nhập YouTuber của bác mỗi năm là bao nhiêu? Thu nhập YouTube của mình thì thật ra rất là khó để nói được là mỗi năm thu nhập bao nhiêu, tại vì mình làm YouTube đến nay cũng chỉ mới được 3 năm thôi, và năm đầu tiên thì mình không kiếm được một đồng nào cả. Mặc dù là mình có nút bạc sau chỉ tầm 4 tháng sau khi mình bắt đầu làm YouTube là mình có nút bạc gần như là ngay lập tức luôn á. Thế nhưng mà mình rất là không để ý đến chuyện kiếm tiền trên YouTube, bởi vì là mình chọn những cái nhạc nó bị bản quyền đấy mọi người. Mình cứ thấy bài nào hay là mình lấy, mình thấy bài nào hay là mình lấy, mà mình biết là nếu mình lấy cái bài đấy mình sẽ bị đánh bản quyền và mình sẽ không được nhận tiền. Thế nhưng mà mình mặc kệ, kiểu mình không quan tâm lắm ấy. Thế xong rồi suốt 2 năm đầu tiên thu nhập YouTube của mình nó kiểu lẹt đẹt lắm ấy mọi người, nó chỉ tầm 200-300 oi một tháng thôi, vì là hầu hết video của mình đều bị đánh bản quyền hết. Thế xong rồi đến năm thứ 3 thì là cái năm nay ấy, mình mới bắt đầu kiểu nghiêm túc hơn. Mình đăng ký ở trên cái trang web Thematic, xong rồi mình chỉ dùng nhạc ở trên đấy thôi. Và rất nhiều khi mình thấy những cái bài nó rất hay nhưng mà nó không có ở trên đấy ấy. Mình muốn dùng, xong chị chối bảo không, mày có muốn kiếm tiền không Trang? Em phải trả tiền nhà nữa đấy Trang ơi. Thế nên là mình kiểu thôi được rồi, em sẽ lấy một bài khác, em sẽ lướt Thematic để em tìm một bài khác. Thế xong rồi mình kiên trì như thế thì bây giờ thu nhập của YouTube của mình cũng khá là ok, và mình có thể chi trả được cho cuộc sống hàng ngày của mình ở bên Đức từ cái nguồn thu nhập YouTube đấy, bao gồm là tiền nhà, tiền bảo hiểm, tiền sinh hoạt, những cái đơn giản. Ok, tiếp tục là sao em thích nhà cũ của bác hơn, nhìn rộng rãi với nhiều nắng, nhà mới cứ bị chật với âm u. Thật ra nhà mới này nó to gấp đôi nhà cũ, mọi người chưa tính cái ban công là cái nhà mới này đã to gấp đôi cái nhà cũ rồi. Mọi người thấy cái nhà cũ nó nhiều nắng hơn, bởi vì là lúc nào mình cũng quay ở đúng một cái góc đấy, đấy là cái góc cửa sổ nó ở trước mặt mình như thế này, rồi đặt camera ở đây và mình quay thì nắng nó đập thẳng vào mặt mình ấy, thì mọi người thấy là sáng hơn. Và đợt đấy cũng là đợt mùa hè nữa, thế nên là trông sáng sủa hơn. Nhưng mà cái nhà này nó thật sự là to hơn rất nhiều và nó nhiều ánh sáng hơn rất nhiều. Hôm nay là một ngày trời cực kỳ tệ luôn mọi người. Hôm qua lúc mình quay cái video này thì trời nắng lên được một lần duy nhất trong cái tuần này. Thế nhưng mà hôm nay thì nó lại tối om, nhưng mà mình vẫn quay được video với cái chất lượng ánh sáng nó đều như thế này ấy, là tại vì nhà mình có rất nhiều cửa sổ và mình đã tận dụng được tối đa cái ánh sáng của ngày hôm nay có rồi mọi người. Thế nên là mình rất biết ơn căn nhà này. Đấy thì đấy là để giải thích cho mọi người tại sao mọi người thấy cái nhà này nó hơi tối hơn, bởi vì là khi mình chuyển vào nhà này là mùa đông ập tới ấy mọi người, chứ không phải nhà mình tối mà là mùa đông nó tối ở đâu cũng tối hết. Tiếp theo là sao bác cứ chuyển nhà nhiều thế? Nhất là do cái tính chất công việc ấy, cái môi trường sống của mình cũng là cái môi trường làm việc của mình. Thế nên là cái môi trường sống đấy nó phải truyền cảm hứng cho mình thì mình mới có thể vui vẻ mà mình làm việc, mình làm các thứ được. Ví dụ như là có rất nhiều kiểu người, có những người mà đi làm ở ngoài suốt cả ngày, xong rồi kể cả những lúc không đi làm thì mọi người cũng tụ tập với bạn bè, xong rồi cứ ở ngoài đường suốt ấy, xong rồi chỉ về nhà để ngủ thôi. Thì mọi người chỉ cần một ngôi nhà có đầy đủ tiện nghi để ở là được rồi. Thế nhưng mà với bản thân mình ấy thì mình ở nhà rất là nhiều, và ở nhà thì mình làm được rất nhiều việc, nên lúc nào mình cũng mong muốn là cái ngôi nhà của mình khi mà mình mở mắt thức dậy nó khiến cho mình hứng thú, khiến cho mình hào hứng. Ok, hôm nay mình làm gì ở trong nhà của mình đây nhỉ? Đấy, thế nên là mình mới cứ đi tìm một cái ngôi nhà trong mơ của mình. Kiểu mỗi khi mọi người lên Pinterest đúng không, thì mọi người thấy một cái phòng đẹp chẳng hạn, mọi người sẽ chỉ thấy là ok, nhìn đẹp xong mọi người quên mất. Thế nhưng mà mình ấy, mình sẽ ghi, mình sẽ nhớ mãi cái đấy, sẽ cứ luẩn quẩn trong đầu mình mãi cho đến khi mà mình kiểu có được cái đấy thì thôi, mình muốn nó phải thành hiện thực. Thế nên là mình mới chuyển vào căn nhà trống này bằng mọi giá và làm việc hết sức để mình có thể chuyển vào đây sống theo những cái gì mà mình muốn. Đấy, thế nên là mình đã chuyển nhà rất là nhiều. Bác Trang có tự kiếm tiền bên đó không ạ? Đã tầm 2 năm nay là mình không đi làm thêm nữa rồi. Trước đó thì mình có đi làm thêm, mình làm rất nhiều việc như mình đã chia sẻ với mọi người một số lần rồi. Mình làm ở McDonald's, mình làm phiên dịch viên, mình làm bồi bàn, rồi mình đi làm thu ngân ở siêu thị. Nói chung rất nhiều việc. Thì cái việc cuối cùng của mình đấy chính là làm thu ngân ở siêu thị. Lúc đó là mình mới bắt đầu làm YouTube và mình chưa kiếm được một đồng nào cả. Thế nên là mình vẫn cần đi làm thêm để chi trả thêm cho cuộc sống của mình bên này, ngoài cái việc mà nhận tiền từ bố mẹ ấy. Thế xong rồi
rồi là có một cái quyết định đã thay đổi cuộc đời mình. Đấy là kiểu khi mà mình cảm thấy đi làm những cái đấy nó không khiến cho mình vui vẻ và nó không khiến cho mình cảm thấy tốt lên một tí nào cả ấy. Thế nên là mình đã quyết định là thôi mình bỏ cái việc này. Mặc dù lúc đấy mình chưa kiếm được tiền YouTube nha, mình bỏ cái việc này và mình tập trung mình làm YouTube bằng tất cả những cái gì mình có, bằng tất cả những khoảng thời gian rảnh mình có. Và rất là may mắn kiểu mình vừa bỏ việc kia, mình tập trung vào làm YouTube thì ngay sau đó một khoảng thời gian ngắn là mình có cái sponsor đầu tiên của mình ở trên YouTube từ Cambly. Đúng rồi, Cambly là cái brand đầu tiên mà sponsor cho mình ở trên YouTube. Và từ đó thì mọi thứ nó đi lên và mình cũng có khả năng chi trả được. Mặc dù tiền từ YouTube nó chỉ có tầm 200-300 oi thôi, thế nhưng mà 200 là đã đủ trả tiền nhà của mình ở Augsburg rồi. Thế nên là mình cảm thấy ok, khá là nhẹ nhõm. Và mình cứ cố gắng tiếp cho đến thời điểm hiện tại. Bát treo quần áo như thế lông mèo bám hết lên thì sao ạ mọi người? Quần áo của mình cho dù nó có ở trong tủ hay là nó có ở trên giá treo hay là nó có ở trên người mình ấy, thì nó cũng có lông mèo thôi. Khi nào mình ra ngoài thì mình chỉ cần lấy cái lăn ấy, mình lăn lên trên người mình để cho nó hết lông mèo đi và mình đi ra ngoài, thế là xong. Thế nên là mình thấy để quần áo như thế nó chỉ có tiện thôi, mình có thể chọn quần áo rất là nhanh và cái nào mà mình không mặc nữa thì mình cũng kiểu nhìn thấy nó rất nhiều lần ấy, để mà mình biết là ok cái đấy mình chả bao giờ động đến cả, mình pass đồ. Đấy, rất là tiện. Và mọi người cũng hỏi rất nhiều về nội thất, về cái tủ này mua ở đâu, cái bàn này mua ở đâu, cái khăn trải bàn mua ở đâu, cái treo quần áo mua ở đâu, tất cả những thứ đấy thì mình sẽ dẫn link ở trên Instagram. Và khi nào mình có cái room tour ấy thì mình sẽ tổng hợp lại tất cả mọi thứ mua ở đâu, bao nhiêu tiền, tất cả mọi thứ cho mọi người. Ok, quay trở lại với ngày hôm qua. Ok, tiếp theo chúng mình sẽ đến với tiết mục unbox những cái đồ mà trang trí nhà cửa mà hôm qua mình đã mua cho nhà mình. Rồi mình rất là hứng thú vì cuối cùng thì cũng đã đến lúc mình được trang trí nhà rồi. Đầu tiên như mọi người thấy, đây mình có một cái cành cây như thế này. Nó rất là xinh luôn ý, nó có những quả đỏ đỏ trông cực kỳ Giáng sinh luôn. Mua về một cái là không khí Giáng sinh ngập tràn. Thì để cắm cái cành này mình đã mua một cái bình. Đây, một cái bình như thế này. Sẽ cắm như thế này. Chúng ta là Pinterest đúng không? Thì mua một cái cây thông. Đây là Der kleinste Weihnachtsbaum der Welt, cây thông Giáng sinh nhỏ nhất thế giới. Và nó là cây thật nha mọi người. Đó. Ta-da. Cái cây này thì mình sẽ, chắc là mình sẽ để ở đây, để phòng khách cho nó có không khí Giáng sinh. Tiếp theo nữa thì là mình có một chút bát đĩa. Mình biết là mình sống một mình ấy và mình không cần nhiều bát đĩa như thế để làm gì. Nhưng mà mình cứ nhìn thấy bát đĩa đẹp và mình không thể nào mà ngưng lại được với mọi người. Và cái này nó là một cái màu bát đĩa mình chưa bao giờ có. Màu kiểu như là caramel như thế này, trông rất là ấm áp đúng không mọi người? Dạo này mình đang chuyển qua thích những cái màu mà nó ấm như này. Ví dụ cái sofa của mình này, cái bát này này. Hồi xưa thì mình thích là cái gì đó cũng phải màu be, nó cũng phải sáng sủa lên. Nhưng mà bây giờ thì mình thích những cái chi tiết nó ấm ấm ở trong nhà mình. Đây là cái bát nước chấm. Còn đây là cái bát to. Nhưng mình không biết cái bát hình như thế này thì để đựng cái gì, chắc là thôi biết. Nhưng mà mình thấy nó xinh quá, thế nên là mình mua về. Cuối cùng là mình mua 3 cái rổ nhựa như thế này chồng lên nhau để tạo thành một cái bàn ở cạnh cái ghế sofa. Nó gần như kiểu một cái project DIY ấy, nhưng mà nó hơi thấp, nó đang thấp bằng cái ghế sofa, nó phải cao hơn ghế sofa một chút. Thế nên là mình sẽ mua thêm một cái rổ nữa và một cái miếng gỗ để lên trên để tạo thành cái bàn. Chiều nay mình hy vọng là chiều nay mình sẽ mua được tất cả những thứ đó và tối nay mình sẽ dựng nó lên cho mọi người xem. Ok, hết rồi đúng không? À, vẫn còn cái nữa, đây. Mình có sở thích sưu tập thú bông mọi người ạ. Nhưng mà mình lại không phải là một người thích ôm thú bông khi đi ngủ. Khi mà mình đi ngủ thì không có cái gì được chạm vào người mình cả. Đấy, thế nên là mình mua thú bông chỉ để trang trí nhà cửa thôi. Và em này rất là xinh, nó là một con sư tử Bạch Tạng à? Không biết nữa. Nhưng mà trông nó xinh lắm, trông nó giống con Eggy ấy. Thế nên là mình đã mua nó về để ở trên sofa. Just need you here with me. I've never felt like this, baby. Caught up in your gravity, but you still don't feel happy. Yeah, I can see it on your face. You ain't been feeling away. You're getting kind of dismayed, and feeling dismayed is kind of insane. I wanna talk what you done, had me thinking that you were the one. Kinda shit that to you it was fun to take all my love and leave me with none. So you call me, just to tell me
you don't even really love me, and you want me to know, so you call me just to tell. Soon after the sun is up, before the day is over, I will be yours. Loose laughter softened up tension in my shoulder. Let's take a walk, let's go get lost. You know I can't go home from the north side pavement, and of course I gave it. You know I can't go home all alone. Hello mọi người, mình đã về đến đây và mình đã mua thêm được một số thứ. Chiều nay thì mình chưa tập được tại vì là nếu mà mình đến đấy, mình đến trước hẹn tận 15 phút, xong mình ngồi đợi 10 phút, xong đến trước cái giờ tập 5 phút thì mình bắt đầu ra cái quầy tiếp tân, cho mình hỏi là hôm nay mình có lịch hẹn thì không biết là ai sẽ là người hướng dẫn mình tập. Thế xong rồi cái anh ấy bảo là có một vấn đề là ở đây chỉ có một mình anh ấy thôi, và nếu như mà anh ấy hướng dẫn mình tập ấy thì sẽ không có ai đứng ở cái quầy tiếp tân đấy cả. Xong kiểu mình bức xúc vậy, bởi vì là người ta hẹn mình đến chứ đâu có phải là tự nhiên mình đến đâu. Xong rồi người ta hẹn mình đến, xong người ta lại bảo là không tập được. Thế xong rồi anh ấy đã cho mình một cái lịch hẹn mới và anh ấy cam kết là lần sau sẽ không xảy ra chuyện này nữa. Và thế là mình đi mua sắm mọi người ạ. Sẽ mua thêm một cái rổ, nhưng mà mình đã mua thêm một vài thứ ở trong cái rổ nữa. Ta-da! Một cái bình thủy tinh như thế này. Nó kiểu như là màu nó hơi vàng vàng nâu nâu ấy, trông rất là đẹp luôn. Nếu như mình ngâm mứt ở trong này trông sẽ rất là ngon. Đấy. Xong rồi mình mua thêm một cái ống hút thủy tinh để mình uống sinh tố. Và mình mua thêm cái này là Heavy Duty Grip Liner, như kiểu là để chống trơn trượt ấy, để mình lót xuống dưới cái thảm này. Bởi vì là Stormy và Eggy đuổi nhau xong rồi chúng nó cứ xô cái thảm nó phồng lên, thế nên là mình phải đặt cái này xuống dưới. Và mình đã mua thêm 2 cốc này. Đó, rất là xinh đúng không? Cái này uống rượu cũng được mà uống nước cũng được, rất là đẹp. Ra thì mình còn mua một cái miếng gỗ như thế này. Thật ra đây là cái thớt, nhưng mà mình không dùng để thái đồ ăn mà mình dùng để làm mặt bàn. Còn trong lúc mình đi thì DHL Amazon đã gửi đến cho mình cái này. Cái này là cái rèm để ở cửa sổ phòng ngủ. Ok, bây giờ mình sẽ lắp cái bàn và trang trí lên một chút nhé. I dreamed that you were blind and I went walking, looking for the light, but then I lost it, trying to bring the right thing home to you. Herself at him, and it seemed like a lot of it maybe had to do with I see now that nothing is a waste until it runs out. I built myself a castle just to climb down, by the way. So these are all just and life moves through the fragments of my youth. whatever was happening with what's flooded, if you why. And I've got everything I've ever felt lined up in pretty little bottles, one way in and one way out. My love is gonna be a while till I know who I am again after you. After you.
rửa lại mũi chân tay xong rồi pha một cốc trà. Rồi chúng mình sẽ ngồi skincare với nhau. Mình dùng cái này như buổi sáng mình nói mọi người, đây là Fundamental Watery Oil Drop. Mình cực kỳ thích cái này luôn. Cái chai nó cực kỳ to luôn mọi người. Cái texture của em này ấy, thì đây như mọi người thấy, nó lai giữa dạng nước và dạng dầu. Mình thấy nó vừa có những cái ưu điểm của dầu dưỡng, ví dụ như là dưỡng ẩm sâu, và nó cũng khắc phục được những cái nhược điểm của dầu dưỡng, ví dụ như kiểu là bị oily quá, xong rồi là bị bết dính, bí bách, rồi gây mụn ẩn các thứ ấy, thì nó khắc phục được những cái đấy, và nó có những cái ưu điểm của dầu dưỡng. Thế nên mình thấy nó rất là ok. Nếu như mà bạn nào mà thích dùng dầu dưỡng nhưng mà lại ngại kiểu như là bị bết dính thì nên thử em này. Nhưng mà không phải là nó mỏng nhẹ như không có gì đâu nha. Mọi người vẫn sẽ thấy có một cái lớp ẩm ở trên mặt mình, nhưng mà nó không bị bết dính. Nghĩa là nó là ở cái dạng kiểu khiến cho mình vẫn cảm thấy thoải mái. Cái công dụng cấp ẩm của nó thì cực kỳ xứng đáng luôn. Có một chút lưu ý về thành phần của em này. Đấy là nó có một cái thành phần mà mình cảm thấy rất là hợp, nhưng mà nó có thể gây dị ứng cho một số bạn nếu không hợp. Chính là Firmenich Filtrate. Cái Firmenich Filtrate nó như kiểu là lên men ấy mọi người. Thì nếu như mà mọi người hợp giống như mình thì nó sẽ có, nói về ưu điểm trước nhá, thì nó sẽ giúp làm sáng da này, cải thiện skin texture và antioxidant. Thế nhưng mà nếu như mọi người không hợp ấy thì mọi người sẽ cảm thấy là nó hơi bị đỏ da và hơi châm chích. Thế nhưng mà nếu như mà không hợp ấy thì mọi người sẽ cảm nhận được ngay lập tức. Thế nên là người nếu muốn thử thì có thể thử ra cái chỗ cổ tay này này, hoặc là cái chỗ ở phía cổ của mình. Đấy, thì để xem là nó có đỏ hay là nó có châm chích không. Nếu như mà bôi lên mà không thấy bị làm sao thì tức là mọi người ok, có thể dùng được cái này. Cá nhân mình thì mình rất hợp em này, kiểu như là mình bôi lên da của mình nó hút hết tất cả mọi thứ vào luôn ý, và nó căng ẩm, và nhất là cái vùng da mắt của mình, cái chỗ mình cười này. Đấy, khi mà mình cười lên như này thì chỗ này nó hay bị nhăn vào ấy, và chỗ này của mình nó rất là khô. Cái vùng T-zone của mình thì dầu, nhưng mà cái vùng chữ U này thì nó rất là khô, và mình rất là hay bị nhăn cái này. Nếu như mình không dưỡng ẩm cẩn thận ý, thì nó sẽ nhăn kiểu thành một nếp nhăn hằn ở đấy luôn ấy. Thế nên là sau khi mà mình bôi cái này xong thì mình thấy là da của mình chỗ này nó căng mịn ẩm hơn. Ngoài ra thì nó còn có green tea ceramide và peptide ceramide thì giữ ẩm cho da, còn peptide thì giúp anti-aging. Đấy, thế nên là đây là một sản phẩm rất đáng để thử. Mình sẽ bôi dưỡng ẩm và thế là xong. Dạo này các bước skincare của mình rất đơn giản. Hôm nay mình làm đổ cái lọ kem dưỡng này mọi người ạ. Tiếc dã man luôn ý. Kiểu như là mình cầm nó ở tay như thế này này, như tay nào nhỉ? Thế này, mình bôi này, thế là mình kiểu mình dốc nó xuống đất luôn ấy, tiếc là tiếc. Xong rồi mình lấy tất cả những cái bị rơi ra để mình bôi lên tay, lên chân. Xong rồi hôm nay tay của mình kiểu nó mịn dã man ấy. Chưa bao giờ mình bôi một cái kem tay nào mà nó mịn như thế. Nhưng mà dùng cái này mà làm kem tay, kem body thì cũng hơi hoang nhỉ. Nhưng mà thật sự thích cực kỳ luôn á. Cái mắt của tôi là sắp lòi ra rồi, mình mỏi mắt đến mức mà cái đỉnh đầu của mình nó cứ đau nhói giật ấy. Ok, bây giờ thì mình sẽ đi ngủ đây, mình quá là nhức mắt rồi. Mình sẽ đi uống dầu cá, xong rồi mình sẽ nhỏ mắt và mình sẽ đi ngủ. Tạm biệt mọi người, cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã đi cùng mình trong cả ngày hôm nay. Ngày hôm nay thì mình cảm thấy rất là vui, làm được rất nhiều việc, và hy vọng là mọi người cũng cảm thấy vui khi mà xem mình. Ok, tạm biệt nhé, hẹn gặp lại vào tuần sau, bye bye.